Cho nên là nếu mà tôi lấy tài liệu thì nó không vào đây. Đấy. Thế thì muốn lấy tài liệu mà nó chui vào đây thì chúng ta phải sinh nó. Thì chúng ta sẽ kích vào đây, chúng ta sẽ đánh là gì? Đấy. Tài khoản của tôi. Rồi bây giờ chúng ta sang phần thực hành tí nhé. Để tôi sẽ chỉ cho các bạn một chút về phần thực hành. Thì sau đó chúng ta sang phần hỏi đáp thôi. Thế thì lúc nãy tôi vừa nói với các bạn cái câu chuyện là gì? Là đầu tiên bước một là các bạn sẽ cần phải truy cập vào cái trang web có tên là Zotero, đúng không? Thì chúng ta giả sử như chúng ta không nhớ thì chúng ta đánh chữ Zotero một cái thì nó sẽ hiện lên đầu tiên luôn, đúng không? Zotero này. Đấy, chữ Zotero này nhá. Đấy, mình kích vào đây một cái. Đấy, thì chúng ta sẽ vào cái trang web nó như thế này. Thế thì khi mà nó vào đây, thực ra thì cái này nếu mà bạn nào mà chịu khó xem cái bài hướng dẫn ở trên kênh YouTube của tôi ấy, thì mình hoàn toàn có thể dịch được cả cái trang web này ra tiếng Việt, đúng không? Thế mình vào đây mình kích ở trên này này, mình chuyển lên một cái này. Đấy. Thì nó sẽ dịch cái này ra tiếng Việt, đúng không? Thì mình sẽ nó rất là thuận tiện trong việc chúng ta đọc nó, đúng không? Đấy. Thì như vậy tôi cứ để tiếng Anh nha để cho các bạn dễ tìm này. Đấy, nếu mà bạn nào chưa biết này. Thì chúng ta sẽ nhìn thấy là đây nó có cái gọi là gì nhỉ? Download này. Đấy, download đây nhá. Đấy. Thế thì mình sẽ kích vào download một cái. Đấy thì nó sẽ ra một cái trang như này. Và chúng ta sẽ cần phải làm hai cái thao tác. Cái thao tác thứ nhất là gì? Là chúng ta sẽ cần phải tải cái Zotero này xuống này. Đấy. Ở đây là tôi đang sử dụng máy tính Win thì nó nhận ra luôn cái hệ thống của tôi. Thì nó nói là Zotero cho Windows. Đấy thì sau đó chúng ta sẽ tải cái này xuống. Tải cái này xuống sau đó thì cài đặt. Đấy, cài đặt rất là dễ thôi. Để tôi không hướng dẫn nữa. Mình cứ kích OK, nick nick cái thứ là xong. Đúng không? Đấy là cái thứ nhất. Sau đó các bạn sẽ cần phải cài đặt cái Zotero Connector này. Thì cái này nó gọi là cái gì nhỉ? Tiện ích. Thì mình kích vào đây thôi thì nó sẽ tự động nó sẽ chuyển sang cái phần cài đặt. Này, rất là dễ. Này, kích vào đây một cái này. Đấy, thì nó sẽ sang cái phần này. Và sau đó thì ở đây tôi đã cài rồi tôi không làm lại nữa. Thì nó có cái phần là add vào này. Thì chúng ta kích vào đây một cái thôi. Thì là nó sẽ chui vào trong này. Đấy, nhân tiện thôi tôi làm nhé. Giả sử như tôi xóa cái này đi này. Xóa đi nhá. Đấy các bạn nhìn thấy nó có chữ là thêm vào này. Thêm vào nhá. Thế mình sẽ kích vào đây một cái này. Đấy. Thì nó sẽ hỏi là gì? Là thêm tiện ích này. Đấy, thêm tiện ích này. Thế mình kích tiếp vào đây này. Đấy. Thì lúc này nó sẽ thêm cái tiện ích đấy vào trên này. Chúng ta nhìn thấy có cái tiện ích nó vào đây rồi. Nó dính vào chỗ này này. Đấy. Và nhớ là lúc này nó chưa hoạt động đâu nhá. Đấy. Bây giờ chúng ta đóng này lại là nó biến mất luôn. Thế thì sau đấy thì các bạn sẽ cần phải vào cái chỗ mà loằng ngoằng chỗ này này. Đấy. Nó có một cái loằng ngoằng ở chỗ này này. Đấy. Chúng ta nhìn thấy loằng ngoằng chỗ này này. Đấy. Đấy, trước là nó màu đen đen, bây giờ nó mới đổi cái thiết kế. Đấy, kệ nó rồi, mình nhớ kích vào đây. Đấy. Sau đó chúng ta phải xuống chúng ta tìm, ở đây tôi cài rất là nhiều các cái tiện ích thì kệ tôi. Thế nhưng mà các bạn sẽ cần phải tìm đây này, nó có chữ là Zotero Connector nhé. Đấy, chính nó là cái này. Và các bạn nhìn thấy có cái đinh ghim đấy không? Đấy, đinh ghim này nhá. Đấy. Thế thì nếu mà chúng ta muốn cho nó hoạt động thì chúng ta cần phải tích nó vào đây để cho cái đinh ghim nó chuyển thành màu xanh như này này thì nó mới hoạt động. Còn không là nó không hoạt động đâu. Đấy. Thế chúng ta sẽ kích vào đây. Chúng ta xuống dưới này mình tích vào đây. Đấy. Thế khi mình tích xong đấy thì nó sẽ cái đinh ghim nó màu xanh lên là được. Và chúng ta sẽ nhìn thấy ở trên này nó có chữ là Zotero này. Đấy. Nó có chữ Zotero đây không ạ? Đấy, nó chính là cái này, nó hiện ra như thế này. Thế như vậy là OK. Để chúng ta làm xong cái bước thứ hai. Bước thứ ba là mình cài cái tiện ích Zotero, đúng không? Xong đến bước tiếp theo là mình sẽ tạo tài khoản Zotero và sau đó thì chúng ta phải kết nối nó với nhau để tạo tài khoản Zotero. Thế muốn tạo tạo tài khoản Zotero thì mình sẽ cần phải vào Zotero, nó mình quay cái này lại. Đấy. Chúng ta nhìn thấy ở phía trên này này, nó có chữ là register. Đấy. Nếu mà bạn nào tạo rồi thì về sau chúng ta sẽ login, nếu còn không thì chúng ta là register để mình đăng ký. Mình sẽ kích vào đây một cái. Đấy. Thế thì cái đăng ký này nó giống như kiểu là các bạn tạo một cái tài khoản Gmail thôi, nó rất là dễ. Để cho username ở đây, cho email ở đây, cho password ở đây là xong. Đấy. Thì tôi không hướng dẫn cái này nữa bởi vì đấy, thì cái này rất là dễ, được chưa? Chúng ta tạo xong. Đấy. Tạo xong rồi thì lúc này chúng ta sẽ có cái tài khoản, và sau khi có tài khoản rồi thì các bạn sẽ cần phải chạy cái Zotero ở trên máy của mình lên. Đấy. Chúng ta cài xong nó sẽ là như kiểu như này.
Đấy. Ở đây là tôi đã cài sẵn rồi và nó có các cái thông tin tôi trong này rồi, đúng không? Thế thì sau khi chúng ta chạy lên nhá thì nó sẽ chưa chưa có như này đâu. Đấy. Và các bạn sẽ cần phải kích vào cái phần edit này này, edit này này. Đấy, tôi cho to lên nhá, edit này này. Sau đó các bạn kích vào cái reference này này để mình đưa cái tài khoản của mình vào đây, mình kết nối nó vào. Thì lúc này nó sẽ kết nối cái này với lại internet, và lúc này thì khi mà chúng ta tìm kiếm thì chúng ta lấy các cái tài liệu thì nó mới về đây, còn không nó không về đâu. Đấy. Tôi làm nhá, edit này, reference này. Đấy. Sau đó thì khi mà chúng ta vào thì thường chúng ta sẽ vào cái chỗ gọi là general này này. Đấy, general này. Đây là cái chung, kệ nó. Thế nhưng mà cái mà chúng ta sẽ cần phải chú ý nó là có tên là chữ sync như này. Đấy, sync như này. Sync là nó viết tắt của từ synchronize, tức là đồng bộ. Tức là đồng bộ cái này với lại hệ thống tài khoản. Để mình kích vào đây. Đấy. Đấy. Thì nó sẽ có, chúng ta cần phải nhập cái tài khoản vào đây. Thế giả sử như tôi xóa cái này đi nhá, tôi ăn link nó đi này. Đấy. Ăn link thì tôi bỏ hết đi này. Đấy. Bỏ hết tài khoản đấy nhá, tài khoản tôi đây nhá. Đấy. Để tôi thử đóng lại xem nó có mất không. Tôi thử đóng lại nhá. Đấy. Đấy. Hiện nay là nó đang có sẵn rồi đây, kệ nó thôi. Thế còn nhưng mà hiện nay thì là lúc này nhá, là tôi chưa sinh để các bạn nhìn này. Đấy, chưa có gì cả. Cho nên là nếu mà tôi lấy tài liệu thì nó không vào đây. Đấy. Thế thì muốn lấy tài liệu mà nó chui vào đây thì chúng ta phải sinh nó. Thì chúng ta sẽ kích vào đây, chúng ta sẽ đánh là gì? Này, tài khoản của tôi nhé, Vũ Duy Kiên này. Sau đó tôi sẽ cho password vào này. Đấy. Sau đó tôi sẽ kích vào chữ gọi là setup site signing này. Đấy. Kích vào đây một cái. Đấy, chúng ta chờ một lúc nó quay. Đấy. Và nếu mà chúng ta làm đúng thì nó sẽ giống như của tôi. Và nó báo là cái username này, đúng không? Và đã link được vào rồi. Thế thì cái này các bạn lưu ý này. Thế nếu mà về sau khi mà các bạn dùng cái máy tính chung ấy mà chúng ta không muốn để cái tài khoản của mình nó người khác họ họ vào chẳng hạn. Đấy thì chúng ta khi mà chúng ta thoát ấy thì chúng ta có thể ăn link nó ra, đúng không? Ăn link nó ra để sau đó thì mình nhập về cái máy tính của mình. Đấy. Hoặc là giả sử như này, chúng ta có một cái tài khoản, chúng ta có thông tin đấy rồi, chúng ta dùng máy ở cơ quan. Đấy. Và sau đó thì chúng ta lại dùng cái này ở nhà chẳng hạn, hoặc là mình có cái tài khoản này mà mình muốn muốn chuyển sang một cái máy tính khác chẳng hạn. Thế thì các bạn cũng làm giống như việc việc như vậy, tức là mình sẽ vào cái máy tính mới đấy, mình cài đặt Zotero vào máy tính mới, mình kết nối và sau đó thì nó sẽ có thể tự động nó tải những cái tài liệu đấy về máy tính của các bạn. Đấy. Và chúng ta nhìn thấy này, nó có chữ sync automatically này và sync full text content này, tức là khi mà chúng ta làm như thế này thì nó sẽ tự động, nó sẽ đồng bộ đấy. Thì đây chính là cái tính năng nó đồng bộ đấy. Thế còn nếu chúng ta bỏ này đi thì nó sẽ không đồng bộ, đúng không? Không tự động đồng bộ. Rồi thì chúng ta ok nhá. Xin chúc mừng bạn đã xem hết video này cùng với Vũ Duy Kiên. Để không bỏ lỡ các video tiếp theo, hãy đăng ký vào nút hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem các video tiếp theo ở phía bên tay trái hoặc bên tay phải. Hẹn gặp lại bạn ở trong các video tiếp theo của tôi.